Kaya In about 10 more minutes, we will visit a Suksot cave. Here you will climb about 700 steps and walking about 2 kilometers. There is only one wall in the cave. Excuse me everyone, please stay in front a little bit. Up there and not along stand outside. Tumang ka pa. Hindi ko alam kung tamang desisyon to. Nakikita ko na naman yung bundok. Can we buy salon pass later? You really have to complete this. Kung ayaw mo magbayad. Ayaw mo magbayad. Ayun na. We're going down. Small lower in Sambutan. You know, recovery by French people. Not Vietnamese. French people from America in 1901. And we start building the way. Yeah, you can see the work, right? Yeah. Everybody got in 1994. Okay, look. Okay, look. 1, 2, 3. One more. Do you want to look? 230 di luar depan. 1, 2, 3. Okay. You can get a keychain at the end of the cake. Yes. If you want to take picture, get a free keychain, you can stay here. Remember, you only call. 上下教比头就右下角以外。
这也半天了，能不能那什么？半天了。咱们这儿附近河北也有一个，它里边能滑梯。这个这里看到一条龙，这个是龙头，龙山。在这边查看活化石。对。那个猴子啊？去哪边？那个导游都认得他们了。We need to ask all speedboats back to the shore. Any guests not at exit by 450 will be charged 300 GMP for speedboat service. Thank you. Kỷ lục bị chỉ còn ít phút nữa du thuyền tôi sẽ di chuyển đến điểm tham quan cuối cùng của ngày hôm nay, đó chính là đảo Kỳ Tốt, nơi thực khách có thời gian leo núi hoặc thư giãn với lộ trình bãi biển. Du thuyền tôi sẽ đổ tại đảo Kỳ Tốt trong vòng 3 phút để thực khách đi xuống và sau đó sẽ rời đi. Thực khách có 30 phút để tham quan tàu chí đảo Kỳ Tốt và vui lòng quay trở lại du thuyền Diamond vào lúc 4 giờ 50. Bởi vì hành trình tham quan chợ Kỳ Tốt là điểm tham quan cuối cùng của chúng ta trong năm nay.